sau khi Đàm Tùng Vận đặt kín cả rạp để ủng hộ bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh, cô cũng lần đầu tiên xuất hiện trên chương trình gala Tết Nguyên đán của CCTV. Một trong những điều khó hiểu nhất về ngành giải trí là một số người, dù có cơ hội tạo nên tiếng vang lớn và thu hút sự chú ý, lại chọn cách lặng lẽ nhất để đối xử tốt với người khác, chỉ để rồi ngay lập tức thấy mình đứng trên sân khấu trước sự chứng kiến của cả nước. Đàm Tùng Vận cũng vậy, tháng trước, cô âm thầm bỏ tiền túi thuê chọn một rạp chiếu phim cho bộ phim mới của Triệu Lệ Diêm, Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, lặng lẽ ủng hộ cô cùng với Đinh Vũ Hy và Ngọc Thư Tân. Không lâu sau, có tin cô sẽ biểu diễn tại gala Tết Nguyên đán 2026. Cô đã có màn ra mắt sân khấu đầu tiên tại chi nhánh Nghi Tân, giữ bí mật với bố mẹ, muốn tạo bất ngờ lớn cho gia đình vào đêm giao thừa. Sự tương phản rõ rệt này thật đáng kinh ngạc, làm thế nào mà cô gái Tứ Xuyên 35 tuổi vẫn còn vẻ ngoài trẻ trung, lại có thể giấu kín tất cả tài năng của mình. Câu chuyện bắt đầu vào tháng Giêng, nhiều trang giải trí và cư dân mạng đưa tin rằng Đàm Tùng Vận đã tham gia buổi chiếu phim trực tuyến của bộ phim truyền hình Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, mua vé bằng tiền thật để ủng hộ bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh. Một số người bình luận riêng rằng đây không chỉ là một lượt tích thông thường mà là một hành động hỗ trợ tài chính chân thành. Tại sao lại là bộ phim này? Thời điểm quá hoàn hảo. Cùng thời điểm, Sell Out phát sóng, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với vai khách mời trong một bộ phim của Đàm Tùng Vận, chỉ xuất hiện trong 3 phút nhưng vẫn tạo ra tiếng vang lớn. Cư dân mạng tràn ngập Double và Weibo với những bình luận như chị Triệu đã giúp đỡ Đàm Tùng Vận mà không cần trả công, và Đàm Tùng Vận giờ đang đáp lại ân huệ đó bằng một buổi chiếu phim riêng, đó mới là tình chị em đích thực trong ngành. Cảm giác giống như người chị hàng xóm dạy kèm bạn hồi nhỏ và sau đó mời cả gia đình đến ăn tối giản dị và ấm áp. Nói rõ hơn, tình bạn này không phải là nhất thời. Khi cả hai hợp tác trong Sell Out, cảnh Shutter Dream Immortal Lot của Triệu Lệ Dĩnh đã chiếm lĩnh các chủ đề thịnh hành và thu hút hơn 100 triệu lượt xem chỉ sau một đêm, thậm chí chỉ với một cảnh quay thoáng qua từ phía sau lưng cô. Đàm Tùng Vận, nữ diễn viên chính, bị chỉ trích là không thể gánh vác được bộ phim. Sau đó, người ta tiết lộ rằng màn trình diễn 3 phút của Triệu Lệ Dĩnh là một phần của thỏa thuận 10 năm với đạo diễn Suzy Châu. Cô ấy làm việc miễn phí, quay phim trong 3 ngày, hoàn toàn chỉ để giúp đỡ một người bạn. Thay vì lợi dụng cơ hội để PR, Đàm Tùng Vận đã đứng ra ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh ngay khi bộ phim mới của cô ấy ra mắt. Nhiều người trong phần bình luận trên Weibo và các bài báo giải trí nhận xét đây không phải là chiêu trò PR, đó là sự ủng hộ chân thành khi người kia gặp khó khăn, và giờ cô ấy đang đền đáp bằng hành động. Nghe những câu chuyện như thế này khiến người ta cảm thấy ấm lòng, nhưng lại ngại nói ra. Tính cách trầm lặng ấy càng được thể hiện rõ nét hơn trong chương trình gala Tết Nguyên đán. Theo CCTV và nhiều nguồn tin truyền thông, Đàm Tùng Vận sẽ xuất hiện tại địa điểm chi nhánh Nghi Tân, Tứ Xuyên với tiết mục mang tên Mời gọi rượu xuân, lấy cảm hứng từ di sản văn hóa phi vật thể và đậm chất Tứ Xuyên. Cô sẽ trình bày ca khúc Khi nào hoa châu chấu nở cùng với Dilraba Dilmurat và Yoon Duo. Trong các buổi diễn tập, cô đã được chụp ảnh khi ra vào tòa nhà CCTV và địa điểm biểu diễn ở Nghi Tân, nhưng cô đã khéo léo giữ kín thông tin. Trong một cuộc phỏng vấn hậu trường vào ngày 11 tháng 2, cô mỉm cười và nói bằng giọng Tứ Xuyên, gia đình tôi vẫn chưa biết, tôi muốn tạo bất ngờ cho họ vào đêm giao thừa. Những người thân cận với cô tiết lộ rằng năm nay rất đặc biệt đối với cô, năm 2026 là năm sinh của cô theo lịch âm, và việc biểu diễn tại quê nhà giống như một sự trở về trọn vẹn và ý nghĩa. Nhìn lại những gì mình đã trải qua trong những năm qua, bao gồm cả sự ra đi đột ngột của mẹ, cô đã kiên cường vượt qua từng vai diễn, từ Tiểu Xuân Hãn trong Kiếm Thù và Gấm Vắt đến người mẹ đau lòng trong Một cuộc đoàn tụ, và giờ đây, với tư cách là nữ diễn viên chính, gala Tết Nguyên đán này giống như một lời tạm biệt nhẹ nhàng với quá khứ. Tại sao lại là thời điểm này? Ngành giải trí Trung Quốc đã trải qua những thay đổi mạnh mẽ trong những năm gần đây. Sự sụp đổ của các thần tượng nổi tiếng diễn ra nhanh hơn cả sự nổi lên của họ. Những diễn viên có kỹ năng diễn xuất vững chắc và phẩm chất tốt đang dần có được chỗ đứng. Tân Song Vân, không cần phô trương tình cảm hay chạy theo xì căng đan, đã từng bước leo lên vị trí cao nhờ vào tài năng diễn xuất và sức hút đối với khán giả. Chương trình gala Tết Nguyên đán của CCTV có tiêu chí tuyển chọn rất khắt khe và các chi nhánh ưu tiên đại diện khu vực, xuất thân từ Tứ Xuyên và có mối liên hệ với các chương trình di sản văn hóa phi vật thể. Sự nổi lên của cô là một bước tiến tự nhiên. Tại sao lại là cô? Có lẽ vì gương mặt trẻ trung và tính cách bướng bỉnh bẩm sinh. Ở tuổi 35, cô vẫn có thể hóa thân một cách thuyết phục vào vai một cô gái trẻ và khiến khán giả rơi nước mắt với vai người mẹ. Những người trong ngành thường nói riêng rằng cô ấy kiên cường, không phải vì tài năng thiên bẩm xuất chúng, mà vì sự chăm chỉ và kiên trì của mình. Điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Dạ tiệc Tết Nguyên đán chỉ là một khởi đầu mới. Lịch trình của cô ấy đã kín mít cho năm 2026 với các vai diễn trong cả phim truyền hình hiện đại và phim cổ trang. Người hâm mộ đang ngày càng ủng hộ cô và sự thúc đẩy từ các màn trình diễn cấp quốc gia rõ ràng đã nâng tầm sự nghiệp của cô. Tuy nhiên,
cô ấy rất có thể sẽ tiếp tục giữ hình ảnh kín đáo một người có thể bí mật xuất hiện trong chương trình gala Tết Nguyên đán, sẽ không đột nhiên trở thành ngôi sao được truyền thông săn đón và bị vây quanh bởi các chiến dịch tiếp thị. Cuối cùng, điều cảm động nhất không phải là những con số ấn tượng mà là lòng tốt giản dị giữa con người. Triệu Lệ Dĩnh đã giúp đỡ cô vượt qua thời kỳ khó khăn và cô đáp lại bằng cách thuê chọn một địa điểm. Cuộc sống ném cho cô những thử thách và cô đã đáp trả bằng công việc và những điều bất ngờ. Trong một ngành giải trí đầy rẫy những tranh giành và đấu đá ngầm, những tương tác thầm lặng nhưng mạnh mẽ như vậy càng trở nên quý giá hơn. Có lẽ Đàm Tùng Vận muốn nói với mọi người, đôi khi nền tảng vững chắc nhất chính là sống cuộc sống mình yêu thích một cách nhẹ nhàng. Vào đêm giao thừa, khi hương thơm của hoa keo nở rộ và mùi rượu xuân thoang thoảng vào từng ngôi nhà ở Nghi Tân, ai biết được người tiếp theo được cô ấy âm thầm, bất ngờ, có thể là một trong số chúng ta. Những khán giả đang theo dõi câu chuyện trên màn ảnh tại địa điểm tổ chức chương trình Gala Tết Nguyên đán 2026 của CCTV ở Nghi Tân, Tứ Xuyên. Đàm Tùng Vận đã khơi gợi cảm xúc mạnh mẽ trong lòng khán giả cả nước bằng một câu nói tiếng địa phương Tứ Xuyên nhẹ nhàng và ngọt ngào. Chúc bạn sớm thành công, chúc mừng bạn giàu có và mạnh khỏe. Đây chỉ là một hình ảnh thu nhỏ sống động về những nỗ lực thầm lặng của cô trong nhiều năm qua để quảng bá văn hóa Tứ Xuyên. Sân khấu Gala Tết Nguyên đán, đại sứ văn hóa trên sân khấu quốc gia. Màn ra mắt của Tân Tống Vân tại Gala Tết Nguyên đán 2026 không chỉ là một buổi biểu diễn mà còn là một bữa tiệc văn hóa được dàn dựng tỉ mỉ mang đậm hương vị Tứ Xuyên. Tại địa điểm tổ chức ở Nghi Tân, chương trình Đứng ngược dòng của cô đã kết hợp sâu sắc các yếu tố dân gian của di sản văn hóa phi vật thể tỉnh Tứ Xuyên. Rượu Tết Nguyên đán thể hiện sống động lòng hiếu khách nồng hậu và tinh thần kinh doanh của người dân Tứ Xuyên thông qua sự kết hợp giữa vũ đạo, ca hát và các biểu tượng hình ảnh. Trên sân khấu, sự xuất hiện sống động của những con rối gấu trúc, những màn trình diễn hài kịch Tứ Xuyên đầy ấn tượng với nghệ thuật đổi mặt và cách sắp xếp sáng tạo các chung rượu và chén rượu đều truyền tải nét quyến rũ sinh thái và di sản truyền thống của Tứ Xuyên. Trong suốt buổi biểu diễn, cô đã đích thân chúc phúc bằng tiếng địa phương Tứ Xuyên, mang bầu không khí sôi động của Tết Nguyên đán Tứ Xuyên lên sân khấu quốc gia, cho phép khán giả cả nước trải nghiệm hương vị độc đáo của Tết Tứ Xuyên. Điều cảm động hơn cả là việc cô cố tình giấu kín buổi biểu diễn với gia đình, chỉ để dành tặng những người thân yêu một bất ngờ trọn vẹn vào đêm giao thừa. Tình cảm thân thiết với quê hương đã khiến những nỗ lực quảng bá văn hóa của cô trở nên ấm áp và chân thành hơn bao giờ hết. Tác phẩm điện ảnh và truyền hình, những biểu hiện hiện đại của di sản văn hóa phi vật thể. Ngoài các buổi biểu diễn trên sân khấu, Đàm Tùng Vận còn quảng bá di sản văn hóa phi vật thể của Tứ Xuyên thông qua các vai diễn trong phim truyền hình. Trong bộ phim truyền hình về di sản văn hóa phi vật thể, Gia tộc Gấm Thục, cô đã thể hiện sống động nhân vật Di Nha Hinh, cho thấy nghề dệt gấm thục hàng ngàn năm tuổi. Trong phim, cô hóa thân vào nhân vật đầy sức sống của một người phụ nữ cá tính đến từ Lạch Hoa, thể hiện quy trình sản xuất gấm thục phức tạp từ khâu chọn lọc tơ đến thành phẩm. Cô lồng ghép tiếng địa phương Tứ Xuyên và những cảnh sinh hoạt đời thường, cho phép người xem trực tiếp trải nghiệm sức sống bền bỉ của gấm thục, khả năng được truyền lại qua nhiều thế hệ và phát triển mạnh mẽ ngay cả trong nghịch cảnh. Trong suốt thời gian phát sóng bộ phim, cô liên tục nhấn mạnh giá trị nghệ thuật của gấm thục trong các hoạt động quảng bá, chẳng hạn như câu nói, gấm thục không nên chỉ được sử dụng ở những vùng xa xôi, kém phát triển, mà nên được chia sẻ và bảo vệ, nâng cao nhận thức cộng đồng về tầm quan trọng của việc bảo tồn các nghề thủ công truyền thống. Nỗ lực này không chỉ nâng cao nhận thức của công chúng về gấm thục mà còn biến văn hóa vùng miền thành một câu chuyện đương đại sống động. Những nỗ lực quảng bá của Đàm Tùng Vận lan tỏa sâu rộng đến các cộng đồng cơ sở, thể hiện qua sự tận tâm bền bỉ của cô đối với phúc lợi công cộng. Trong 6 năm liên tiếp, cô đã âm thầm quyên tặng sách và dụng cụ thể thao cho các trường tiểu học ở quê nhà huyện Xoong, thành phố Lưu Châu. Những vật phẩm này đã được trẻ em địa phương sử dụng hiệu quả cho việc học tập và rèn luyện thể chất, góp phần phát triển văn hóa và giáo dục nông thôn. Trong cuộc sống thường nhật, cô đóng vai trò là đại sứ cho quê hương mình với hình ảnh cô gái Tứ Xuyên. Tại các sự kiện như giải thưởng gấu trúc vàng, cô quảng bá món lẩu Tứ Xuyên bằng tiếng địa phương, nói rằng mỗi món ăn đều là linh hồn. Khi trở về quê nhà để ghi hình các chương trình, cô chủ động nhắc đến các món ăn Tứ Xuyên gia đình như thịt heo xé sợi sốt tỏi, nhấn mạnh rằng món ngon nhất là món bố tôi nấu, tích hợp văn hóa ẩm thực vào những câu chuyện thường nhật của mình. Cách tiếp cận giản dị và thực tế của cô chẳng hạn như xếp hàng ăn lẩu quê nhà mà không trang điểm và trở về Tứ Xuyên mà không có đội ngũ người nổi tiếng đi cùng, khiến việc quảng bá văn hóa của cô bớt thương mại hóa, chân thực và đáng tin cậy hơn. Giao tiếp đa chiều, mối liên kết kép giữa phương ngữ và cảm xúc. Ngôn ngữ là phương tiện cốt lõi mà Đàm Tùng Vận sử dụng để quảng bá văn hóa Tứ Xuyên. Cô khéo léo sử dụng phương ngữ để củng cố bản sắc vùng miền trước công chúng. Trong một cuộc phỏng vấn hậu trường cho chương trình Gala Tết Nguyên đán, cô đã giải thích về quả trứng phục sinh hình gấu trúc trong chương trình bằng phương ngữ Tứ Xuyên mềm mại và rõ ràng của mình, nói rằng gấu trúc vẫy tay thoải mái như Kung Fu Panda. Trên mạng xã hội,
Cô đăng tải các video dạy phương ngữ, tái hiện các cụm từ lịch sự kiểu Tứ Xuyên như bu xiao và niên bu giao diêu chiên chân niên mà cư dân mạng gọi là sách giáo khoa xã giao Tết Nguyên đán. Chiến lược phương ngữ bản địa này không chỉ giúp cô gần gũi hơn với khán giả mà còn biến phương ngữ thành phương tiện truyền bá di sản văn hóa phi vật thể. Đồng thời, cô lồng ghép câu chuyện trưởng thành cá nhân của mình vào câu chuyện văn hóa chẳng hạn như rời nhà năm 11 tuổi để đi học và trở về quê hương biểu diễn vào năm sinh của mình, khiến các hoạt động quảng bá của cô gây được tiếng vang về mặt cảm xúc và gợi lên cảm giác trân trọng văn hóa cội nguồn trong những người đã xa quê hương. Từ tình cảm quê hương đến sự tự tin về văn hóa, việc Đàm Tùng Vận quảng bá văn hóa Tứ Xuyên bắt đầu từ tình cảm quê hương và kết thúc bằng việc gìn giữ nó. Cô sử dụng các sân khấu cấp quốc gia làm điểm tựa, các vai diễn truyền hình làm phương tiện, các hoạt động phúc lợi xã hội làm nền tảng và tiếng địa phương làm cầu nối để xây dựng một hệ thống giao tiếp gần gũi và ấm áp. Giữa sự ồn ào của ngành giải trí, cô không cố tình phô trương vị thế đại sứ văn hóa của mình, nhưng sự chân thành và kiên trì của cô đã âm thầm cho phép hương vị lẩu Tứ Xuyên, vẻ đẹp của gấm thục và sự quyến rũ của tiếng địa phương đi vào trái tim của hàng triệu người. Trong tương lai, nỗ lực bắt nguồn từ văn hóa địa phương này sẽ tiếp tục thổi luồng sinh khí mới mẻ và hiện đại vào văn hóa Tứ Xuyên.